Nhá phàn này bao nhiêu anh? 90. 90.000 à? Với vỏ phòng này nó khô rồi. Anh tin người ta khô rồi. Anh tin cái Anh có máy bao á? Máy bao. đây mấy bạn đây. Uchuka được cái này được. Cái này nó là cái gì ạ? Chắc không đơn thử rồi. Hoặc là đến cuối là biết để khỏi bị vập. Cái này là nó êm. Nghe hai điện. Đấy, đi lại thêm một con này. Ừ. Đấy là đồ của nó như nào thì mình nguyên đồ như thế. Đúng mà nặng đấy, họ là cân sắn rồi. Có 20.000 có thá hồ mà dùng. Cái dùng mấy năm không hết. Nhờ dùng lại bởi Pin đều nó tiện. nó thay pin rồi mà. Cái loại 2x1,5 Trần Phú loại 1 xịn này của nó là 14.000 một mét. Còn nếu mà hàng Trần Phú loại 2 thì nó rẻ hơn. Muốn đi chơi buổi khó có thời gian quá. Tí nữa cắt bút này. Có cả tính não thiết tha đó rồi và con cô bác chúng ta ơi khi thấy dịch vụ xin mời
cái suất này. Cho đầu tiên. Nó đã chấp đã chồng. Là chết là banh à.
Đấy.